Đó. Em chạy hồn em chiếu đi. Rồi, được rồi. Quay với nhau bắn vỏ nó quay. Quay rồi. Nó ré rồi nè, 9 với 10 giây nè, nó cái chiếc máy cài nè. Cũng bộ lên cây cũng mạnh nha. Cũng quay táo, quay với mấy cài làm vậy. Nè. Nó, nè độ mẹ chi tiến tăng sưng nè. Có cái sưng nè, đúng rồi. Đó, có tăng sưng nè. Xấu quắc luôn. Đụng mẹ có ai mà giới thiệu câu đó. Đây, được rồi, từ từ. Đó, thấy chưa, được mẹ. Giò không rồi nha. Có quay với cảnh giò không luôn hay. Giò tính nè. Xấu rồi. Được. Cảnh độ mẹ tăng sưng nè, thấy chưa? Tăng sưng. Nó, thấy chưa? Cái gì coi số 19 dinh luôn bài cột. Vô độ nó đăng lên cái đi. Nó đi rồi. Nó đồ con giải quá thật. Nó lại đó. Nó ấy đồ nó quýnh tao kìa. Nó quýnh tao. Được rồi, từ từ, quay nhiều luôn. Đừng có chát vô mà sao. Nó chưa. Nó quay trời đi. Mày xấu à. Con ngàn mua thấu kìa. Thôi không cho. Đây. Ê. Con ngàn. Nó quay đụng đây gà tre nè. Quay cạp gà lần nữa. Nó thấy chưa, con gà mua được 20.000 không bán.